Các bạn, đối với những cây lan mà bị thối nhũng phần lá và phần ngọn thì chúng ta chỉ có một cái cách xử lý là cắt bỏ cái phần thối nhũng đó ra. Còn đối với những cây lan mà bị thối xuất phát từ cái bộ rễ bị thối dẫn đến thối cái phần lá và thối phần ngọn thì chúng ta xử lý như thế nào? Chào các bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay Cục Sống Vật mình có đem xuống ba cái cây lan. Ba cây lan này đều là những cây lan hậu đẹp đã ra một đợt hoa. Đây, mấy cái ngồng nó mình đã cắt rồi đây nha các bạn. Và hai cây này thì nó đang phục hồi rất là tốt. Có cây này thì hơi bị cháy nắng tí xíu, nhưng mà lá của nó thì các bạn thấy nè, cũng rất là cứng cáp. Cái lá này mà rất là cứng ha. Có cái lá này thì nó bị gãy tí xíu. Và đây là một cái cây lan mấy ngày nay ở thành phố Hồ Chí Minh mình thì bị trời mưa nhiều quá làm dẫn tới nó bị thối cái ngọn, các bạn. Thì hôm nay Cục Sống Vật mình sẽ sẵn tiện mình khắc phục cái cây lan này, xử lý cái vấn đề thối ngọn. Sẵn tiện mình chia sẻ, làm cái video ngắn chia sẻ cho mấy anh em luôn. Thì đa phần mấy anh em biết thì lan hồ đẹp thì nó rất dễ bị thối ngọn và thối rễ. Vậy thì mình xử lý như thế nào? Bình thường thì những cái phần lá bị thối hoặc là ngọn bị thối thì mấy bạn dùng một cái lưỡi lam, mấy bạn cắt ngang và mấy bạn sát khuẩn là xong, đúng không? Thì cái đó cũng là đúng, nhưng mà để khắc phục triệt để nó thì nó còn nhiều cái yếu tố và nhiều cái quan trọng nữa bạn. Không phải chỉ là cắt không thôi, chúng ta phải tìm ra cái nguyên nhân, mà nó bị cây lan của chúng ta nó bị thối, rồi để khắc phục triệt để nó không có xuất hiện lại trên cái vườn lan của chúng ta nữa. Đó là một cái vấn đề rất là quan trọng ha. Thì cũng như những cái anh em chơi lan khác người ta chia sẻ, thì đối với những cây lan mà bị thối ngọn hoặc là thối rễ thì các bạn tuyệt đối phải cắt bỏ hết, tách riêng nó ra cái vườn của mình và cắt bỏ cái phần thối. Thì trước tiên mình phải tìm hiểu cái nguyên nhân của nó là nó bị thối cái lá, hay là thối cái ngọn giống của mình. Nếu như mà bị thối cái lá không thì mấy bạn dùng một cái lưỡi lam đã sát trùng, hoặc là có oxy già thì mấy bạn sát trùng oxy già càng tốt, không có thì thôi mấy bạn chỉ cần lau sạch cũng được ha. Cắt bỏ cái phần lá thối đó. Còn cái ngọn của nó bị thối giống như cây này của mình thì mình cũng phải cắt cái ngọn của nó. Nếu như một cái cây lan mà nó chỉ bị thối cái ngọn giống như cây này của mình không nó không có bị thối cái rễ đây mấy bạn nhìn cái rễ của nó thì nó không có bị thối. Cái rễ của nó hiện tại vẫn đang phát triển rất là tốt. Thì ở trong vườn mấy bạn có những cây lan mà bị thối lá thì mấy bạn phải nhìn kỹ cái bộ rễ của nó ha. Nếu mà cái rễ của nó vẫn đang phát triển rất là tốt trong cái giá thể thì chúng ta không cần phải thay cái giá thể khác. Còn đặt trường hợp mà cái cây lan mà nó bị thối cái lá và nó bị thối luôn cái rễ thì mấy bạn nhất định phải bóc cái cây lan của chúng ta ra, cắt bỏ hết những cái rễ bị thối và hai bằng cái giá thể trồng khác, thì lúc đó nó mới xử lý được triệt để cái vấn đề mà cây lan của chúng ta. Nếu mà mấy bạn không có tháo ra để thay cái giá thể khác thì những cái rễ thối đó nó sẽ ăn dần và làm nguyên cây lan của chúng ta nó chết luôn ha. Còn cây lan này của mình thì nó chỉ thối cái ngọn thôi, thì nên mình sẽ dùng cái lưỡi lam để mình cắt ngang đây, cắt ngang cái phần ngọn và dùng oxy già sát khuẩn lên nó một cái. Và đặc biệt một điều rất là quan trọng lưu ý đối với những cây lan mà bị thối lá hoặc là thối ngọn như thế này, thì sau khi chúng ta xử lý thì mấy tuyệt đối không được tưới nước ít nhất cho mình khoảng 5 đến 7 ngày để vào những cái nơi mà không có bị ảnh hưởng bởi trời mưa luôn nha mấy bạn. Tại vì lúc này là đang trong cái giai đoạn mà mùa mưa, thì những cái cây lan mà mấy bạn cho dù mấy bạn không tưới thì nó cũng rất là dễ bị trời mưa nó động lại trên những cái ngọn này nè, trên những cái nách lá giống như bên đây nè, nó động lại thì nó sẽ làm cho cây lan của chúng ta nó bị thối tiếp. Thì đối với những cây lan nó bị thối ngọn thì chúng ta cắt như thế nào? Ví dụ như cái cây này của mình nó chỉ thối cái phần hai cái lá này là mình đã lấy ra rồi ha, và nó không còn trong đây, nó không còn bị thối nữa. Do cái mấy ngày nay 2-3 ngày nay mình đã phát hiện nó rồi, nhưng mà mình chưa có xử lý, mình không có tưới nước.
nên cái phần này nó đang bắt đầu khô. Các bạn thấy cái rễ nó đây nè, hiện tại cái rễ nó vẫn đang phát triển bình thường, và những cái rễ lúc nãy mình đã có quay cho các bạn rồi đó. Thì đối với những cái cây lan mà bị thối ngọn như thế này thì mấy bạn đừng nên tiếc cái ngọn đó ha. Những cái lá như thế này mấy bạn cũng cắt bỏ luôn để xử lý cho nó nhanh phục hồi. Còn nếu mà mấy bạn không cắt, mấy bạn ngưng tưới nước thì nó vẫn được, nó vẫn sẽ phục hồi lại được. Nếu mà tại trường hợp là nó đã bị khô như thế này nha bạn, còn cây lan mà đang bị mềm nhũng ra là mấy bạn tuyệt đối phải cắt bỏ nha, không cắt bỏ là nó sẽ thúi hết nguyên cây của chúng ta. Mấy bạn dùng cái lưỡi lam như lúc đầu mình đã nói ha, cố gắng cắt thật là ngọt là cái thứ nhất. Cái hai nữa là phải cắt loại bỏ hết cái phần thối nó ra, và cắt thật là khéo nha bạn, để không ảnh hưởng tới cái cây lan của chúng ta nha. Cái lan này là mình lúc trước mình trồng nó cũng rất là tốt, nhưng mình do mình không có để ý, mình treo ở trên ban công nó cao quá, bình thường mình tưới mình không có để ý làm nó bị thối, rồi cảm thấy rất là tiếc. Mình sẽ cắt bỏ cái phần lá này luôn, mình sẽ chỉ chừa là một cái lá này thôi. Sau khi mấy bạn cắt được như thế này rồi, cái phần này của mình là nó đã khô rồi nên mình không có cắt, mình chú ý chừa lại để mà chừa lại một cái lá cho nó nhanh phục hồi ha. Còn mà nếu mà nó đang trong giai đoạn húi nhũng mà nó cục cái này thì mấy bạn tuyệt đối mấy bạn phải cắt rút cái dây luôn, mất cái phần thối nó ra luôn, nó mới cái phần thối nó mới không có lây nữa nha các bạn, nếu không thì nó sẽ lây hết cây lan của chúng ta luôn ha. Xong rồi mình sẽ dùng một cái ít oxy già, chúng ta sẽ dùng một ít oxy già bôi lên cái phần vết cắt này, bôi lên cho nó thật là để mục đích là sát khuẩn thôi. Sau khi đã xử lý như thế này rồi á thì mấy bạn tuyệt đối không được tưới nước cho mình khoảng 1 tuần hay 10 ngày hoặc là 2 tuần vẫn được. Cây lan hồ điệp thì nó không có chết, mấy bạn cứ yên tâm cái vấn đề đó ha. Nên mấy bạn, cây lan mình đã xử lý xong ha, đã bôi thuốc sát khuẩn lên rồi. Để mấy bạn thấy mình mấy ngày nay mình ngưng tưới nước nó thì cái vết này nó đã khô lại rồi, nó không lan nữa thì mình có thể chừa lại. Để mấy bạn thấy nó nè, để mình nhắc lại, mấy bạn thấy nó đã nhú vào một cái trò non rồi đó, thấy không? Ở đây mấy bạn, thì cái này thì chúng ta sẽ không tưới nước nữa trong vòng khoảng 10 ngày để cho cây lan của chúng ta nó phục hồi, và treo ở trong nơi tránh trời mưa nha các bạn. Thì lúc này đang là trời mưa thì mấy bạn không tưới mà trời mưa nhỏ vô thì nó vẫn bị thối nhũng cây lan của chúng ta. Rồi thì cuộc sống vật mình chia sẻ tí xíu, cũng không phải là kinh nghiệm gì hết, cái này là cái vấn đề mà ai cũng biết rồi, nhưng mà để phòng nó hiệu quả và triệt để nhất thì các bạn phải tìm được cái nguyên nhân của nó bị thối. Cái bắt đầu thối của nó là từ đâu? Từ cái lá hay là từ cái ngọn? Từ cái lá với cái ngọn thì chúng ta cắt bỏ xử lý rất đơn giản, nhưng mà đặc biệt là bị thối từ cái rễ thì chúng ta bắt buộc phải thay cái giá thể mới, lột bỏ da và cắt bỏ hết những cái rễ bị thối, nó mới xử lý triệt để nha các bạn. Nếu không thì cây lan của chúng ta nó sẽ bị thối hết cây và nó sẽ dẫn đến bị chết nha. Thì ở đây mình chỉ lưu ý mấy bạn là cái vấn đề bị thối cái rễ nhiều lúc mà mình không có để ý, mình chỉ xử lý cái phần ở trên ngọn thôi thì nó sẽ làm cho cây lan của chúng ta bị thối hết nguyên cây và chết, thì điều đó rất là đáng tiếc cho những anh em mà yêu lan ha. Rồi, cô chó mực mình xin kết thúc video đây nha các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Chào tạm biệt các bạn, chúc cho mấy bạn có những cây lan thật luôn xanh tốt và không bị thối nhũng giống như của mình. Rồi chào tạm biệt các bạn ha.